Đây là cái dĩa chả lụa trứng muối của mình ha. Nó các bạn thấy cái cầu bắc ha, rất hấp dẫn. Và bữa Tết mình ăn cái này với lại dưa kiệu đồ các bạn ha. Bánh mì nè, rồi này kia cũng rất là ngon. Đó. Rất đẹp mắt ha. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là chả lụa trứng muối nha các bạn ha. Nhưng mà chai nha. Trước tiên đó thì mình sẽ có đây là tàu hũ ki tươi nè. Thì các bạn sẽ mua 500g là nửa ký đó các bạn ha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ có mình làm cái trồng đỏ trứng ha. Thì mình sẽ làm đây là đậu xanh, mình nấu 50g đậu xanh mình đã cà nhuyễn như thế này rồi nè các bạn. Thì mình sẽ trộn với lại cái màu điều nè. Tiếp theo gia vị thì mình sẽ có đây là nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt ha. Đây là 2 muỗng cà phê tiêu xay. Ở đây là một ít đường nè các bạn, đường cát ha, để mình trộn mình nêm gia vị ha. Bây giờ mời các bạn sẽ vô trong bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt lên một cái nồi nước nha các bạn. Để cho nước nó nóng thì mình sẽ thả cái phần tàu hũ ki tươi của mình vô mình luộc ha. Mình thả vô mình luộc thì các bạn để cho nó sôi lên thiệt là nhiều lâu nha. Luộc cái phần tàu hũ ki này cho mình 20 phút nha các bạn. Đó. Và mình quên chia sẻ với các bạn là mình sẽ có một miếng tàu hũ trắng nữa. Thì cái phần tàu hũ trắng thì mình cũng thả vô để mình luộc luôn. Đó, thì các bạn luộc cho nó, khi nào mà mình vớt cái miếng tới cái lúc mà mình vớt cái phần tàu hũ ki tươi của mình ra thì mình sẽ vớt cái phần tàu hũ trắng của mình ra luôn, rồi mình dằn cho nó ráo nước nha, mình dằn cho nó khô nước nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã luộc khoảng 15 phút rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ cho vô đây nửa muỗng cà phê muối hạt ha. Đặng một lát nữa mình dằn cái phần tàu hũ ki của mình đó các bạn, cho nó dễ ha. Này mình luộc nãy giờ các bạn thấy không? Nó rất là dịu luôn, nó rất là mềm luôn rồi nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ vớt cái phần cái miếng tàu hũ trắng này của mình ra nè các bạn ha. Còn cái phần này thì mình đem đổ nó ra ha. Rồi bây giờ mình sẽ chắc nó ra. Các bạn chắc nó ra, các bạn để cho nó thiệt là khô nước nha các bạn. Hũ của mình nó nguội ha. Giờ mình sẽ làm cái nhân nha các bạn. Làm cái chồng đỏ của trứng muối ha. Thì mình sẽ cho đây một ít màu điều nha các bạn. Để mình trộn lên cho nó giống cái phần trứng muối nha. Rồi bây giờ mình đã làm xong cái
Trong đó có trứng muối nè các bạn ha. Giờ thì mình sẽ đi trộn cái phần tàu hũ của mình nha. Rồi bây giờ thì cái miếng tàu hũ của mình ha, giờ mình sẽ mình để cho nó khô nước rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ bóp mình nó ra ha. Các bạn bóp cho nó thiệt mịn nha. Cái gỗ tàu hũ kỳ cơ của mình giờ nó cũng đã khô nước rồi. Mình sẽ cho nó vô đây luôn. Rồi mình sẽ bóp đều nó luôn. Các bạn trộn hai thứ này chung em cho nó đều ha. Giờ đây là một muỗng tiêu xay nè các bạn, mình sẽ trộn nó vô luôn. Tiêu xay mình sử dụng cái muỗng này nè nghe các bạn. Nửa muỗng cà phê bột ngọt ha, thì mình sẽ cho nó vô đây luôn. Đây là một muỗng canh đường, giờ mình sẽ cho nó phân nửa. Để một lát nữa mình nêm lại nha các bạn. Rồi đây là một nửa muỗng cà phê muối bọt ha. Bây giờ mình sẽ cho nó một nửa thôi. Các bạn cho 1/4 là được rồi đó các bạn. Bạn trộn cho hai cái thứ nó đều và mịn với nhau nha. Rồi thì mình đã trộn xong rồi nè các bạn. Giờ mình nêm nó thử coi nó vừa ăn không ha. Còn hơi lạc các bạn, mình sẽ cho thêm muối nha. Còn 1/4 muỗng cà phê hồi nãy mình sẽ cho vô đây luôn. Các bạn trộn như thế này ha, thì các bạn để cho mình khoảng 5 phút cho nó thấm gia vị rồi mình bắt đầu gói nha các bạn. Đã trộn xong được 5 phút rồi nè ha. Nè, bây giờ nó đã được 5 phút thấm. Giờ bắt đầu mình sẽ gói nha các bạn, chuẩn bị cho mình lá chuối với lại dây để gói nha các bạn. Các bạn gói nó như là mình gói bánh tét vậy đó. Các bạn trải cho nó đều ra ha. Bây giờ mình sẽ để cái phần trứng này lên nè các bạn. Đó, các bạn nói như thế thì mình ướp nó lại nha. Bạn hãy để lên một lớp nữa đi.
Thì các bạn làm như thế cho đến hết cái phần đậu hũ của mình ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái cọng dây lạng mình cột nó lại nha các bạn. Mình định hình như thế này ha. Giờ các bạn sẽ bẻ một đầu nha. Các bạn cứ dọng nó xuống, dọng cho nó dẻ các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bẻ nó lại. Các bạn cứ gói như thế này nè, giống y gan như là các bạn gói bánh tét thì đó là được ha. Rồi là các bạn mình đã vẽ được cái đầu như thế này ha. Thì các bạn muốn mà cho nó vuông đẹp á thì các bạn cứ chim cho nó một miếng lá như thế này nè. Các bạn cứ làm như thế thì các bạn để nó xuống thì cái đầu lá của nó vuông rất là đẹp ha. Đó, các bạn thấy không? Đó, nó vuông chân nó rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ định hình bằng cái cọng dây này, cái cọng dây thun này đỡ trước ha. Rồi, bây giờ cái đầu bên đây thì các bạn cũng làm y gan như thế. Nó mình cứ dọc nó xuống cho các bạn cho nó thiệt là dễ các bạn. Các bạn thấy không? Rồi nó rút chậm nó hơi sâu ha, mình sẽ cắt bỏ cái lá bớt. Rồi các bạn bẻ ha. Đó, mình bẻ được rồi nè các bạn ha. Rồi nè các bạn, mình đã gói xong như thế này ha. Bắt đầu thì mình sẽ giống nó nha. Thì các bạn cứ gói nó giống như cái đòn bánh tét của mình là được đó các bạn. Nè, mình đã giống xong thì các bạn có thể tháo cái này ra. Rồi bắt đầu mình nứt bình thường thôi các bạn. Như thế này là được rồi ha. Bắt đầu mình sẽ nứt. Rồi thì các bạn giống nó thì các bạn cột cái đầu này nè. Các bạn cột cái đầu tiên á thì các bạn cột cho nó thiệt là cứng nha. Hai cái đầu của các bạn ha. Nhìn nè. Các bạn thấy không? Mình cột hai cái đầu này nè cho nó thiệt là cứng. Các bạn cột không cứng thì cái tết nữa mình luộc á, lúc mà mình luộc á thì lúc mình nấu á thì nước nó sẽ nông vô nha. Cái đầu này với lại cái đầu này thì các bạn cột cho mình thiệt là cứng nha. Đã gói xong được hai đòn rồi nè các bạn, thấy không? Giờ mình sẽ đem đi nấu nữa nha. Cái nồi nước của mình nó đã nóng rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ thả cái này vô ha. Các bạn thả vô, các bạn luộc nấu cho mình 1 tiếng nha các bạn. Đó, thì các bạn cứ đậy nắp lại, các bạn nấu cho nó đúng 1 tiếng cho mình. Nấu được 1 tiếng đồng hồ ha. Bây giờ mình sẽ lấy nó ra nha các bạn. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ gấp nó ra. Các bạn gấp nó ra, các bạn để cho nó nguội nha. Rồi bây giờ mình sẽ vớt ra này các bạn. Các bạn vớt ra để ngoài cho nó gõ nước nha. Mình sẽ vớt nó ra. Mình đã được 2 đầu mình hấp, mình để nguội, mình để vô tủ lạnh đó các bạn. Để vô tủ lạnh thì hồi mình để thiệt nguội ha, mình để nó vô tủ lạnh được qua 1 đêm rồi đó các bạn. Mình sẽ cắt nó ra coi nó như thế nào ha. Nè các bạn, đó mình đã được các bạn không thấy không, nó mềm ha, nhưng mà nó cũng rất là ngon nha các bạn, rất là dai, rất là vừa ăn. Nè. Bạn thấy không? Cái màu trứng của mình nè các bạn,
chả lụa chai trứng muối của mình giờ thì nó cũng đã hoàn thành đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.